Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ thử làm slime trong nhé. Và slime này thì nó đã bị hồ, nó đã dạo sẵn rồi. Mình đi mua, mình hỏi người ta bảo thế, vào đây là borax, dung dịch làm nhờn nha. Ở đây mình có chuẩn bị 3 lọ. Hi. Nhưng mình sẽ chỉ làm một lọ thôi để lần sau còn làm thử thách. Và đây chính là cốm kim tuyến để trang trí đó. Rồi bây giờ mình sẽ thử làm nhé. Mình sẽ dùng keo dán giấy này, glue. Rồi mình sẽ đổ vào đây nha. Ui no. Wow, được khá là đầy đó. Mình có cả một lọ to. Nhưng mà lọ này thì chỉ là khi nào quay video làm sao khổng lồ. Vãi ra đây. Không sao, sẽ không có chuyện gì xảy ra cả. Đấy nha, thì bây giờ mình sẽ cho borax và cái này mình cho rất là đặc, mình sẽ cho từng tí một thôi. Đã rất là đông luôn rồi này các bạn. Cứ khuấy, các bạn cứ cố gắng khuấy từ từ nhé. Mỗi lần các bạn cho 3-4 giọt thôi, đừng cho nhiều quá. Không thì slime nó sẽ bị cứng đi và rất là bở. Có nghĩa là các bạn phải giật mạnh mới được. Bắt đầu đông lại rồi, cố gắng khuấy. Mình sẽ cho chị mình lọ này là thôi đang quay đây nha. Vì cái bông này rất là lỏng, mình sẽ cho thật là nhiều borax luôn. Đông lại. Mà anh không đâu. Ôi đau, lỡ tay cho nhiều quá rồi. Thôi chắc lần này mình sẽ không cho thêm đâu. Quá là đủ rồi đó. Mình vẫn phải cho thêm các bạn ơi, mình nói nhầm, sorry. Vì nó vẫn bị là rồi chỉ cho thêm chắc là tầm chục giọt nữa thôi. Ôi sao nó bị dính quá. Rất là dính luôn ý. Oh no, borax đã bị rơi ra ngoài. Không sao cả, không sao. Nhìn nó kết dính lại như vậy thôi, nhưng mà khi mà mình cầm lên sẽ cực kỳ dính luôn. Hôm nay các bạn có thấy lạnh không? Rồi thôi xong, nó lại đổ. Và mình cho quá là nhiều chất thực hại luôn. Chết rồi, lần này không được mà mình oh my god. Mình sẽ lại phải làm lại đó. Chết rồi.
ở đây lấy luôn cái chai Borat to ra. Là tôi cho em một chai nước luôn. Và lần này thì khá là thành công nhưng mà chơi hơi tốn một chút, chắc là mình cho quá là nhiều Borat. Lần này cái đồ quấy của mình nó hơi to vì tìm cái tiền nên lấy tặng cái tiền này. Các bạn chơi rất là đã ăn, chỉ mỗi có một điều nó hơi bị cứng thôi. Bây giờ mình sẽ làm một lọ một lần nữa xem có độ dẻo không. Lần này mình đã rất là cẩn thận hơn lần trước rồi, cố gắng không để cho một dậu mà còn sâu ở trên chân. Chúng ta phải sạch sẽ một dấu vết, không tìm một dấu vết. Rồi ok, giờ mình sẽ cho nước vào nha. Nước sẽ gấp đôi á. Chết rồi, vì là cái đồ đựng này quá là bé. Sau khi đã khuấy đều mình sẽ cho Borat vào nha. Chắc mai mình sẽ không quay video cho các bạn được đâu. Hôm nay mình quay rồi thì thôi chứ, đúng không? Sợ bị tràn ra ngoài quá. Rất là đã luôn ý. Trời, cho thêm Borat. Phải cẩn thận nhé, không sẽ bị rớt. Các bạn cứ khuấy nhẹ thôi. Cái này chơi khá là đã đấy, chơi rất là chỉ có một điều là mình khuấy mạnh lên nó trong thôi. Để kết quả này không. Trời ơi, làm có 2 lọ thôi mà dùng đến đây này. Ghê chưa? Ôi chết rồi các bạn ơi, không thể nào mà tả nổi. Thôi được rồi, mình sẽ làm ngoài này trước đây nha. Tí mình sẽ dọn sạch, rồi sau mình sẽ kê một cái gì đó dưới để chờ xem như slime lỏng vậy, hay là cái lọ hồ này nó đã lỏng rồi mà mình lại cho thêm nước nhỉ? Ôi trời, thôi xong, lần này slime bị ấy quá rồi, biết thể lấy cái lọ kia, lọ này bị gọi là sao ta, loãng quá rồi. Thôi xong. Oh my god, mình sẽ phải đi lấy một cái đồ đựng nữa. Ok, lần này mình vừa kiếm được một đồ đựng to hơn, mình sẽ đổ hết ra.
mình làm nhiều quá nên nó đã bị ấy. Bởi vì mình muốn làm cái hộp trong, đó chính là vì mình muốn các bạn có thể nhìn thấy được cái phần lượng slime đó. Rồi cái này thì đang trong tiến trình lão hóa. Không phải, chả biết đâu, sao kệ. Rồi. Mình sẽ quay cận cảnh cho các bạn xem luôn nha. Đó. Thì mình không thể nào mà vừa cầm quay như thế được. Mình sử dụng rất là trong. Các bạn cứ nhẹ thôi. Mạnh quá thì nó sẽ không được trong đâu, nó sẽ bị đục như thế này. Cái này thì đang trong tiến trình dẻo lại chứ không phải lão hóa nha. Lần chắc cái này lần sau mình sẽ không mua loại hồ này nữa đâu. Các bạn đừng có mua cái loại màu vàng này nha, nó đã lỏng sẵn rồi nên không cần cho nữa. Nhưng mà các bạn phải có một cái sự kiên nhẫn. Rồi mình sẽ cho thêm borax cho nó đông lại thôi. Đây này các bạn ơi, rất là trong. Nhưng mình vẫn không cần phải cho thêm borax. Lần này dùng tay khuấy luôn. Chơi slime xong các bạn nhớ rửa tay nhé. Rồi. Đây. Tại mình khuấy nốt chỗ này đã. Sạch sẽ. Chơi rất là đã luôn.